Đúng là gỗ rẻ, dễ quen dùng. Nhưng mỗi loại lại có ưu điểm riêng và lại rất riêng. Gỗ thì dễ gãy, mà gãy thì đóng lại được, nhưng lại khó vệ sinh. Pallet nhựa thì khác. Nó sạch sẽ, bền, và đặc biệt khi xuất khẩu thì không cần xử lý gì thêm. Vừa tiết kiệm thời gian, vừa yên tâm hơn. Không tốn phí hung trùng. Chọn pallet nhựa là chọn giải pháp lâu dài, không phải lo lắng. Cứ ghé qua pallet nhựa Nha Trang, tha hồ chọn. Gọi anh Hiếu. Ảnh chọn dùng luôn. Pallet của Hiếu, cảm ơn anh. Cứ nói là chủ động vẫn hơn.